Kính chào quý thầy cô. Video sau đây sẽ hướng dẫn quý thầy cô cách quản lý danh mục tài nguyên số và tài khoản người dùng thư viện số trên hệ thống CMS. Đây là một bước quan trọng trong công tác quản lý thư viện hiện đại, góp phần chuẩn hóa dữ liệu và nâng cao hiệu quả sử dụng thư viện số. Video gồm 2 phần chính. Phần 1, hướng dẫn quản lý danh mục tài nguyên số. Phần 2, hướng dẫn quản lý tài khoản thư viện số. Phần 1, hướng dẫn quản lý danh mục tài nguyên số. Trong phần này, quý thầy cô sẽ được hướng dẫn cách tạo lập và quản lý danh mục tài nguyên số trên hệ thống CMS. Bước 1, trong giao diện trang quản lý thư viện số CMS, ở bên trái màn hình, thầy cô truy cập vào mục quản lý danh mục. Hệ thống sẽ hiển thị danh sách các loại tài nguyên. Thầy cô nhấn chọn loại tài nguyên muốn thêm danh mục, ví dụ mục sách giấy. Bước 2, ở góc phải màn hình, thầy cô nhấn vào nút thêm danh mục. Bước 3, thầy cô hãy nhập tên danh mục. Lựa chọn đối tượng được phép xem, học sinh và thầy cô hoặc chỉ thầy cô. Bước 4, nhấn xác nhận để hoàn tất việc tạo mới. Sau khi thêm thành công, danh mục mới sẽ được hiển thị trong giao diện quản lý danh mục. Thầy cô cũng có thể thao tác sửa lại thông tin hoặc xóa danh mục. Đối với các tài nguyên khác, thầy cô có thể thực hiện theo quy trình tương tự như đã được hướng dẫn ở mục sách giấy. Phần 2, hướng dẫn quản lý tài khoản thư viện số. Đầu tiên, xin mời quý thầy cô theo dõi các bước sau để tạo tài khoản thầy cô và học sinh. Bước 1, trong giao diện trang quản lý thư viện số CMS, ở bên trái màn hình, thầy cô truy cập vào mục tài khoản thành viên, chọn học sinh hoặc giáo viên. Bước 2, để thêm mới tài khoản, ở góc phải màn hình, thầy cô nhấn vào nút thêm mới. Tại đây, hệ thống cho phép chọn một trong hai hình thức, nhập dữ liệu và import Excel. Bước 3, tiến hành tạo tài khoản theo một trong hai hình thức. Hình thức 1, đối với hình thức nhập dữ liệu, thầy cô tiến hành nhập thủ công các thông tin bắt buộc gồm mã số, mật khẩu, họ và tên, năm học. Ngoài ra, thầy cô có thể nhập thêm các thông tin khác. Sau khi hoàn tất, thầy cô tích chọn kích hoạt tài khoản, sau đó nhấn xác nhận để hoàn tất quá trình tạo tài khoản giáo viên. Hình thức 2, đối với hình thức import Excel, thầy cô có thể nhanh chóng tạo tài khoản hàng loạt chỉ cần một vài thao tác đơn giản. Bước 1, thầy cô tải file mẫu Excel bằng cách nhấn vào dòng chữ tại đây. Bước 2, sau khi tải file mẫu về thiết bị, thầy cô hãy điền đầy đủ các thông tin cần có trong file mẫu. Bước 3, thầy cô nhấn tải lên để tải file đã điền đủ thông tin lên hệ thống. Thầy cô lưu ý lựa chọn đúng năm học khi tạo tài khoản. Bước 4, nhấn xác nhận để hệ thống nhận dữ liệu và thêm mới tài khoản hàng loạt. Quá trình này sẽ diễn ra nhanh hoặc chậm tùy vào số lượng tài khoản của nhà trường. Sau khi tạo tài khoản thành công, các tài khoản đã được tạo sẽ được hiển thị tại giao diện quản lý tài khoản. Tương tự, thầy cô có thể thao tác tạo tài khoản học sinh như các bước vừa rồi. Sau khi đã tạo xong tài khoản, thầy cô có thể tải file tài khoản và in thẻ thư viện để gửi đến học sinh và thầy cô. Để tải file tài khoản, thầy cô chọn nút xuất Excel danh sách thành viên. Thầy cô chọn các thông tin tham số xuất file như thời gian tạo, đối tượng, xuất theo khối, lớp hoặc toàn trường, niên khóa, trạng thái. Sau đó, nhấn nút tải xuống để tải về thiết bị file Excel thông tin tài khoản thành viên hiện có trong hệ thống. Để in thẻ thư viện, thầy cô chọn nút xuất PDF thẻ thành viên. Thầy cô chọn các thông tin tham số xuất file như niên khóa, đối tượng, xuất theo khối, lớp hoặc toàn trường, trạng thái. Thầy cô chọn loại mã phù hợp với máy quét mã mà trường đang sử dụng, gồm có mã QR, mã vạch hay cả hai. Bên cạnh đó, thầy cô có thể chọn kích thước thẻ theo mặc định của hệ thống hoặc tùy chỉnh chiều ngang, chiều rộng. Cuối cùng, thầy cô chọn nút tải xuống để lưu file PDF thẻ thành viên và in ra sử dụng. Tại giao diện trang quản lý tài khoản, thầy cô có thể sử dụng các bộ lọc để tìm kiếm nhanh thông tin tài khoản thành viên. Các trường lọc bao gồm lọc theo năm học, lọc theo khối, lọc theo lớp. Bên cạnh đó, thanh tìm kiếm theo mã học sinh và theo tên học sinh sẽ hỗ trợ thầy cô tìm kiếm chính xác thông tin người dùng. Sau khi đã tìm được thông tin tài khoản thành viên, thầy cô có thể thao tác chỉnh sửa hoặc xóa tài khoản. Nếu có thành viên không đăng ký sử dụng thư viện số hay chuyển trường, thì thầy cô có thể chọn tắt kích hoạt tài khoản. Ngoài ra, hệ thống quản lý thư viện số còn hỗ trợ thầy cô tính năng tắt kích hoạt và đổi mật khẩu hàng loạt để tiết kiệm thời gian thay cho thao tác thủ công từng tài khoản. Quý thầy cô hãy nhấn vào dấu 3 chấm ở phía bên trái màn hình. Tại đây, thầy cô có thể tắt kích hoạt tài khoản hàng loạt theo khối và năm học, hoặc đặt lại mật khẩu mới theo khối và lớp cụ thể. Như vậy, quý thầy cô đã được hướng dẫn cách quản lý danh mục tài nguyên số và tài khoản người dùng trên hệ thống CMS. Hy vọng những nội dung trong video sẽ hỗ trợ thầy cô tối ưu công tác quản lý thư viện và mang lại hiệu quả cao trong quá trình sử dụng hệ thống. Cảm ơn thầy cô đã theo dõi.